Chào mừng các anh em quay trở lại với kênh YouTube Zika Audio. Vẫn tiếp tục quay trở lại các anh em với mẫu loa siêu hot mà mất một khoảng thời gian khá là dài em không lên video được. Bởi vì đến ngày hôm nay bắt đầu mới về hả? Đó là cái mẫu loa có mã là CS88 của Pioneer. Với dòng này là dòng nó mang một cái phong cách cách tân cổ điển. Đối với những cái không gian phòng khách chúng ta mà đầy đủ nội thất màu gỗ thì chúng ta có thể kết hợp cặp loa CS88 này vào. Nó sẽ thể hiện rất là tốt về cái hình thức rất là sang trọng, đẳng cấp. Với con này thì nó sẽ là toàn bộ bằng khuôn vỏ màu gỗ, gỗ thịt nhé, gỗ lạ. Cũng như là cái e căng của nó cũng được thiết kế hẳn bằng cái khung xương bằng gỗ. Nó rất là mang một cái nét cổ, phong cách. Dòng này thì nếu mà để mà hiện tại cái phiên bản này là có thể giúp các em có thể hát được karaoke. Tí nữa em sẽ test luôn một đoạn karaoke. Vừa nghe nhạc với hát karaoke thì không còn gì tuyệt vời bằng rồi. Và tiếp tục con đẩy X7 DAC này sẽ cho các anh em về chất lượng nghe nhạc đây, kích hoạt tính năng lao lướt lên để kích hoạt tính năng nâng bass, nâng chép để chúng ta nghe nhạc. Cũng như con này có luôn cả cái giải mã X7 DAC. Và tổng bộ combo này thì như em giới thiệu cũng là tổng là 13.500.000 đồng ạ. 13.500.000 một cặp loa Pioneer CS88 là 6.500.000. Mấy con X7 DAC là 7.000.000. Và một bộ mic của hãng tặng kèm các anh em, có nghĩa là 13.500.000 đồng là một bộ cấu hình combo gồm một bộ mic, một đèn LED và một X7 DAC và một cặp Pioneer CS88. Chúng em bao phí vận chuyển và cũng hỗ trợ lắp đặt cho bán kính, giao hàng tận nhà trong khoảng độ 7-80 km, sẽ giao hàng trong ngày và lắp đặt tại nhà các anh em. Và ship toàn quốc các anh em, ship COD toàn quốc, các em có thể nhận hàng thanh toán với những cấu hình này và liên hệ trực tiếp với em qua một trong hai số hotline công ty. Và sau đây thì để em tăng một chút volume lên để đỡ mất thời gian các anh em, xong mình test một đoạn nhạc này, xong thì ta test một đoạn karaoke nữa trên cái đôi CS88 này. Anh đi ngày mai trên chiếc thuyền,
giọt sông bước chân mệt mài, dù nối biếc sông dài, dù trời cao đất lạ đừng buồn nghe. Trời cao đất lạ đừng buồn nghe.